Có những loại rau không cần chờ cả tháng trời mới được ăn, chỉ cần gieo xuống, chăm đúng cách, khoảng 7 đến 30 ngày sau là bạn đã có rau sạch để hái ngay tại nhà. Mùa đông, vườn rau thường không có quá nhiều việc phải làm. Đây lại là thời điểm rất thích hợp để chúng ta ngồi xuống, lên kế hoạch xem năm tới nên trồng những loại rau gì, trồng ở đâu, trồng vào lúc nào cho hợp lý. Thông thường, khi chọn rau để trồng, tôi sẽ nhìn vào vài yếu tố. Loại rau đó có dễ trồng không, lớn nhanh không, có hợp với khí hậu không, và quan trọng nhất là sau bao lâu thì có thể thu hoạch. Hôm nay, cô Ba Garden sẽ chia sẻ với mọi người 14 loại rau sinh trưởng rất nhanh. Có loại chỉ 7 ngày đã ăn được, có loại khoảng 20 đến 30 ngày là bắt đầu thu hoạch. Rất phù hợp cho những ai muốn có rau sạch tại nhà mà không phải chờ quá lâu. Loại đầu tiên là rau diếp đắng. Đây là loại rau có dinh dưỡng khá cao, năng suất lại rất tốt. Ưu điểm lớn nhất của nó là lớn rất nhanh. Sau khi gieo hạt khoảng 10 ngày, cây con đã có thể đem đi cấy. Tôi thường cho đất tơi xốp, giàu dinh dưỡng vào chậu nhỏ. Sau đó chuyển cây con vào. Khoảng một tuần sau, lá bắt đầu lớn rõ rệt. Lúc này, tôi sẽ ngắt bỏ những lá sát gốc để cây không chạm trực tiếp xuống mặt đất, giúp cây sạch hơn và hạn chế sâu bệnh. Đến khoảng ngày thứ 28 sau khi gieo, tôi đã có thể hái lứa lá đầu tiên. Lượng rau thu được khá nhiều. Sau đó thêm khoảng 10 ngày nữa, cây lại tiếp tục cho lá mới, lại có thể thu hoạch tiếp. Loại rau này càng lớn càng vươn cao, lá mọc liên tục. Có những cây cao hơn 1,5 mét. Tuy nhiên, khi cây quá già thì ăn không còn ngon nữa. Lúc đó tôi sẽ cắt ngọn để kết thúc vụ trồng. Loại thứ hai là củ cải cherry. Củ cải cherry là loại rau củ rất thú vị vì nó lớn nhanh và thích nghi tốt với nhiều điều kiện khác nhau. Trồng loại này khá nhàn, gần như không cần chăm cầu kỳ. Chỉ cần gieo hạt xuống đất, giữ ẩm đều, khoảng hơn 20 ngày là bắt đầu thấy củ phình lên. Nếu trồng hơi dày, bạn có thể nhổ dần những củ đã đạt đường kính khoảng 2 đến 3 cm để ăn trước. Khi nhổ bớt như vậy, những cây còn lại sẽ có thêm không gian và lớn nhanh hơn. Một ưu điểm nữa là củ cải cherry không cần bón thuốc quá nhiều trong quá trình trồng. Miễn là đất đủ tơi, đủ ẩm, cây sẽ phát triển rất ổn. Loại này có thể trồng vào mùa xuân, mùa thu và cả mùa đông, rất linh hoạt cho vườn nhỏ hoặc trồng chậu. Loại thứ ba là cải cầu vồng, hay còn gọi là cải bẹ lá. Đây là một loại rau ăn lá, chủ yếu dùng phần lá non và cuống non. Cải cầu vồng lớn rất nhanh, từ lúc gieo hạt đến lần thu hoạch đầu tiên chỉ khoảng 30 ngày. Sau khi gieo khoảng 1 tuần, hạt bắt đầu nảy mầm. Thêm 1 tuần nữa, cây con đã đủ khỏe để đem đi trồng ra vị trí có nhiều nắng. Khi được đặt ở nơi có ánh sáng tốt, đất ẩm và giàu dinh dưỡng, cây phát triển rất nhanh. Khoảng tuần thứ 4, bạn đã có thể bắt đầu hái những lá ngoài để ăn. Lá cải cầu vồng không chỉ ngon mà còn rất đẹp. Có loại cuống đỏ, cuống vàng, cuống xanh, trồng trong vườn nhìn rất bắt mắt. Chỉ cần trồng vài cây, bạn có thể hái lá ăn dần trong thời gian dài, thậm chí kéo dài đến tận mùa lạnh. Loại thứ tư là xà lách. Xà lách là loại rau quen thuộc, ăn sống, cuốn thịt, làm salad hay ăn kèm món nướng đều rất ngon. Loại rau này thích khí hậu mát, nhiệt độ phù hợp nhất thường khoảng 15 đến 20 độ C. Xà lách có khả năng thích nghi tốt. Bạn có thể trồng ngoài vườn, trong thùng xốp, trong chậu nhỏ ngoài ban công đều được. Sau khi gieo hạt, cây lên khá nhanh, khoảng 1 tuần là đã thấy cây con xanh mướt. Nếu trồng trong chậu, cần chú ý tưới nước đều hơn vì đất trong chậu thường khô nhanh. Khi đủ ẩm, chỉ sau khoảng 2 tuần, bạn đã có thể tỉa cây con để ăn. Sau đó thêm 2 tuần nữa, những lá ngoài lớn hơn có thể hái dần. Cách hay nhất là hái lá ngoài, chừa lại phần ngọn, cây sẽ tiếp tục ra lá mới. Xà lách có rất nhiều giống khác nhau, loại nào cũng dễ trồng, đẹp mắt và phù hợp cho người mới bắt đầu. Loại thứ 5 là cải thìa, hay nhiều người còn gọi là cải bẹ xanh Thượng Hải. Ngoại trừ những ngày hè quá nóng, hầu như các mùa còn lại đều có thể trồng cải thìa. Cách trồng loại rau này rất đơn giản.
bạn có thể gieo hạt trực tiếp vào chậu hoặc luống đất. Nếu để cây cải già, cây sẽ ra hoa, kết hạt. Những hạt này có thể thu lại để gieo tiếp. Thậm chí có khi hạt rơi ngay trong chậu, gặp điều kiện thuận lợi là tự nảy mầm thành rất nhiều cây con. Khoảng 20 ngày sau khi gieo, bạn đã có thể tỉa những cây non để ăn. Lúc này cải rất mềm và ngọt. Nếu muốn cây lớn hơn, có thể đợi đến khoảng 30 ngày rồi thu hoạch cả cây. Cải thìa rất hợp với những món xào tỏi, nấu canh hoặc luộc đơn giản. Loại thứ 6 là mầm tỏi. Nếu trồng tỏi để lấy củ, thời gian sẽ khá dài, có khi mất gần 10 tháng. Nhưng nếu chỉ muốn lấy phần mầm tỏi để ăn thì rất nhanh, chỉ cần hơn 10 ngày là đã có kết quả. Cách đơn giản nhất là đặt các thép tỏi vào một cái đĩa hoặc khay nông, thêm một ít nước. Sau vài ngày, tỏi sẽ bắt đầu nhú mầm. Khoảng 2 tuần sau, mầm tỏi đã đủ dài để cắt ăn. Nếu muốn mầm tỏi to, khỏe và xanh hơn, bạn nên trồng vào đất. Chỉ cần cắm các thép tỏi xuống thùng hoặc chậu, tưới nước giữ ẩm. Khoảng 1 tuần sau, mầm sẽ mọc lên rất nhiều. Thêm 1 tuần nữa, mầm đã cao và có thể thu hoạch. Sau khi cắt, nếu chăm tiếp, mầm tỏi vẫn có thể mọc lại cho lứa tiếp theo. Loại thứ 7 là hành lá. Nếu gieo hành từ hạt, thời gian sẽ khá lâu. Trong điều kiện nhiệt độ và độ ẩm phù hợp, hạt hành cũng cần khá nhiều ngày mới nảy mầm, mà cây con lại rất nhỏ, mảnh như sợi tóc, lớn chậm. Nhưng nếu dùng phần gốc hành để trồng thì nhanh hơn rất nhiều. Khi mua hành về nấu ăn, bạn chỉ cần cắt chừa lại phần gốc có rễ, rồi cắm trực tiếp xuống đất tơi xốp. Sau khi trồng, phần gốc hành rất nhanh bén rễ và đâm lá mới. Khoảng 1 tuần là đã thấy cây hồi phục rõ rệt. Sau 2 tuần, lá hành đã vươn cao, có thể cắt để nấu ăn. Càng cắt, cây càng tiếp tục mọc lại. Nếu nhà thường xuyên dùng hành, chỉ cần tận dụng gốc hành trong bếp là đã có một chậu hành lá ăn liên tục. Loại thứ 8 là rau muống. Rau muống là loại rau rất quen thuộc với người Việt. Nó thích nắng, thích nóng và ưa môi trường ẩm. Nhiệt độ lý tưởng thường khoảng 25 đến 30 độ C. Khi thời tiết đủ ấm, chỉ cần cung cấp đủ nước và dinh dưỡng, rau muống sẽ phát triển rất nhanh. Bạn có thể gieo hạt hoặc giâm cành. Nếu gieo hạt, sau khoảng 1 tháng đã có thể thu hoạch lứa đầu tiên. Nếu giâm cành khỏe, thời gian còn có thể nhanh hơn. Khi hái rau muống, nên cắt chừa lại phần gốc và vài mắt lá. Sau đó, cây sẽ tiếp tục bật nhánh mới, chăm đều nước, thỉnh thoảng bổ sung phân hữu cơ loãng. Rau sẽ cho thu hoạch nhiều lứa. Loại thứ 9 là rau dền. Rau dền có dinh dưỡng cao, chứa nhiều khoáng chất như sắt và canxi. Đây vốn là một loại rau rất dễ sống, có thể mọc ở nhiều nơi như rau dại, nên khi đem trồng trong vườn thì càng dễ chăm. Bạn chỉ cần rải hạt rau dền lên mặt đất, phủ một lớp đất thật mỏng, tưới đậm nước và giữ ẩm. Khoảng 2 tuần sau, cây con sẽ mọc lên rất nhiều. Khi cây lớn hơn một chút, bạn có thể tỉa bớt để ăn như rau non. Sau đó thêm khoảng 2 tuần, rau dền đã cao và rậm hơn, có thể hái phần ngọn non. Chỉ cần bấm ngọn đúng cách, cây sẽ tiếp tục ra nhánh mới, cho thu hoạch nhiều lần. Loại thứ 10 là cải cúc hay còn gọi là tần ô. Cải cúc có mùi thơm rất đặc trưng, có người rất thích, có người cần thời gian mới quen. Nhưng khi đã thích rồi thì đây là loại rau cực kỳ đáng trồng. Cải cúc có thể trồng vào mùa xuân, mùa thu và mùa đông. Loại rau này ít sâu bệnh, không cần chăm sóc quá cầu kỳ. Điều quan trọng nhất là phải thu hoạch kịp thời, vì để quá già thì thân sẽ cứng và ăn kém ngon. Bạn có thể gieo hạt trực tiếp vào chậu. Hạt nảy mầm nhanh, cây lớn khá đều. Sau khoảng 2 đến 3 tuần, nếu cây đủ cao, đã có thể cắt lứa đầu tiên. Cải cúc dùng để nấu canh, nhúng lẩu hoặc xào nhẹ đều, rất thơm. Loại thứ 11 là lá khoai lang. Lá khoai lang rất giàu dinh dưỡng, lại có khả năng chống chịu sâu bệnh tốt. Gần như là một trong những loại rau dễ trồng nhất. Khi mua hoặc hái rau lang về ăn, bạn có thể chừa lại vài đoạn thân khỏe, cắm những đoạn thân đó vào ly nước. Chỉ sau khoảng 1 tuần, cây đã ra rễ và bật nhiều lá mới. Khi rễ đủ dài, đem trồng ra chậu hoặc thùng lớn. Sau khi bén đất, rau lang phát triển rất nhanh. Khoảng 2 tuần sau là có thể bắt đầu hái lá non và đọt non để ăn.
Loại rau này có thể thu hoạch trong thời gian dài, cứ vài ngày lại bấm một ít ngọn, cây càng phân nhánh, càng cho nhiều lá. Loại thứ 12 là mầm đậu Hà Lan. Trong các loại rau mầm đậu Hà Lan là một trong những loại thu hoạch nhanh nhất và ăn rất ngon. Cách trồng khá đơn giản, ngâm hạt đậu cho nở, sau đó rải đều hạt vào khay, có thể dùng khăn ẩm hoặc lớp giá thể mỏng để giữ ẩm. Lúc đầu nên che tối để hạt nhanh nảy mầm và ra rễ. Khi mầm đã nhú lên, mở lớp che ra để cây nhận ánh sáng. Những mầm trắng sẽ nhanh chóng chuyển sang màu xanh, vươn dài từng ngày. Chỉ khoảng 7 đến 8 ngày là đã có thể tắt ăn. Mầm đậu Hà Lan xào nhẹ, nấu canh hoặc ăn kèm mì đều rất ngọt. Loại thứ 13 là rau rocket hay còn gọi là arugula. Đây là một loại rau có hương vị rất đặc biệt, lá non có vị hơi cay nhẹ, kèm mùi thơm giống mè. Vì vậy, nhiều người thích dùng rau rocket trong salad, bánh mì hoặc ăn kèm món nướng. Rau rocket có thể ăn từ lúc cây còn non cho đến khi lá lớn hơn. Bạn có thể chủ động chọn thời điểm thu hoạch tùy khẩu vị. Cá nhân tôi thích bắt đầu hái sau khoảng 20 ngày gieo hạt, khi lá còn mềm và mùi vị chưa quá nồng. Nếu để cây tiếp tục lớn, rau rocket sẽ ra hoa và kết rất nhiều hạt. Sau một vụ trồng, có khi năm sau, ở chỗ cũ lại tự mọc lên những cây mới, gần như không cần gieo lại. Loại cuối cùng là nấm. Nấm không phải rau theo nghĩa thông thường, nhưng nếu nói về tốc độ thu hoạch thì chắc chắn phải nhắc đến. Tự trồng nấm tại nhà cũng rất thú vị. Bạn không cần phải tự nuôi sợi nấm từ đầu, vì như vậy khá mất công. Cách đơn giản hơn là mua các bịch phôi nấm đã làm sẵn, mang về, đặt ở nơi mát, giữ nhiệt độ khoảng 13 đến 18 độ C tùy loại nấm và thường xuyên phun sương để giữ ẩm. Nếu điều kiện phù hợp, chỉ khoảng 1 tuần là nấm bắt đầu mọc và có thể thu hoạch lứa đầu tiên. Sau đó, nấm còn tiếp tục ra nhiều đợt. Có những bịch phôi có thể cho thu hoạch kéo dài trong vài tháng. Như vậy, nếu bạn muốn vườn nhà nhanh có rau ăn, không nhất thiết phải chọn những loại cây mất nhiều tháng mới thu hoạch. Chỉ cần chọn đúng loại, từ rau mầm, xà lách, cải thìa, rau dền, rau muống cho đến hành, tỏi, lá khoai lang, bạn hoàn toàn có thể có rau sạch liên tục ngay tại nhà. Điều quan trọng là chọn giống phù hợp với thời tiết, giữ đất tơi xốp, tưới nước đều và thu hoạch đúng lúc. Rau càng non thường càng mềm, càng ngọt và ngon hơn. Hôm nay tôi chia sẻ đến đây. Nếu bạn đang lên kế hoạch cho vườn rau mùa tới, hãy thử chọn vài loại trong danh sách này. Biết đâu chỉ sau vài tuần, góc vườn nhỏ của bạn đã xanh mướt và đủ rau cho cả nhà.